Biển Đông đã từng yên lặng suốt nhiều năm, cho đến một đêm, giàn khoan Bình Minh 12 rung chuyển. Một tín hiệu lạ xuất hiện, rồi tất cả thay đổi chỉ trong vài phút. Không ai ngờ rằng, giữa trùng khơi sâu hàng nghìn mét, một nhóm kỹ sư lại trở thành tuyến đầu giữ biển. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng bước vào toàn bộ diễn biến căng thẳng ấy, nơi kỹ thuật, lòng can đảm và ý chí dân tộc hòa làm một. Từ lúc tín hiệu đầu tiên xuất hiện, đến khi lá cờ đỏ sao vàng vẫn tung bay trong ánh bình minh, từng chi tiết đều là minh chứng cho sức mạnh của con người Việt Nam, bình tĩnh, kiên định và không lùi bước. Nếu bạn yêu những video thật như thế này, hãy cùng tôi đi hết video này để cảm nhận điều kỳ diệu xảy ra giữa biển khơi, nơi sóng dữ không bao giờ nuốt được niềm tin của con người Việt Nam chúng ta. Đêm ấy, Biển Đông yên đến lạ, mặt nước phẳng như tấm gương, chỉ còn tiếng gió luồn qua thân thép của giàn khoan Bình Minh 12. Đồng hồ chỉ 2 giờ sáng. Kỹ sư trực ca Phan Quốc Duy ngáp nhẹ, mắt vẫn dán vào màn hình radar. Một chấm sáng nhỏ hiện lên ở góc phải, mờ nhòe như lỗi hiển thị. Anh khẽ nhíu mày. Radar của giàn thường chỉ bắt tín hiệu từ các tàu thương mại hoặc tàu hậu cần, nhưng chấm sáng này khác. Nó di chuyển đều đặn, tốc độ 12 hải lý một giờ, hướng thẳng về khu vực giàn, khoảng cách 160 hải lý. Rồi một chấm khác xuất hiện, rồi thêm một nữa. 3 chấm sáng, đội hình tam giác. Phan Duy không nói gì, anh chỉ bật kênh nội bộ, giọng nhỏ nhưng rõ. Báo cáo trung tâm, có tín hiệu lạ từ hướng Bắc Đông Bắc, tín hiệu ổn định, không định danh. Trên khoang điều khiển, trưởng giàn Lê Văn Hòa lập tức đến. Ông là người đã 15 năm làm nghề, từng trải qua đủ kiểu tình huống. Ánh mắt ông lặng lẽ nhìn màn hình, rồi chuyển sang đồng hồ đo sóng. Gió cấp 4, sóng cao 1,2 mét, không có gì bất thường, trừ những chấm sáng kia. Ông Hòa nói ngắn, giữ nguyên quy trình vận hành, không ai rời vị trí. Giọng ông trầm, chậm, chắc như một mệnh lệnh không cần nhấn mạnh. Bên ngoài, gió đổi hướng, không khí mặn mặn hơn, đặc quánh vị muối. Âm thanh đều đặn của máy khoan sâu 3.000 mét vẫn vang lên, hòa với tiếng sóng. Nhưng trong phòng điều khiển, nhịp tim mọi người bắt đầu nhanh hơn một chút. 3 giờ 15 phút sáng, tín hiệu lạ tiếp tục tiến gần, khoảng cách giờ chỉ còn 120 hải lý. Hệ thống radar ghi nhận thêm nhiễu sóng nhẹ, một âm thanh lạ phát ra từ kênh tần số dân sự. Không phải tàu thương mại, không phải tàu cá, không có dữ liệu định danh AES. Trong khoang, ánh đèn vàng phản chiếu lên mặt các kỹ sư, mồ hôi lấm tấm trên trán, dù nhiệt độ chỉ 26 độ. Không ai nói gì, chỉ có tiếng ping đều đặn vang lên, mỗi giây một nhịp. Một khoảng yên lặng trước báo tố. Lúc 4 giờ sáng, trạm kiểm soát ở đất liền nhận báo cáo. Bình Minh 12 đã nâng cấp cảnh báo nội bộ lên cấp 2. Phía Nam Côn Sơn, các trạm radar bờ cũng ghi nhận tín hiệu tương tự, nhưng mờ hơn. Khu vực nghi vấn nằm gần ranh giới vùng đặc quyền kinh tế, một vùng biển chưa bao giờ yên ổn. Trưởng giàn Hòa mở cửa bước ra bung. Gió thổi mạnh hơn, đèn hiệu trên đỉnh giàn chớp nháy, dọi xuống mặt biển loang ánh vàng. Ông nhìn xa, trong bóng đêm, có thứ gì đó đang đến. Ông không thấy, nhưng cảm nhận rõ. Một cơn sóng khác, không phải từ thiên nhiên, mà từ lòng người. Ông rút bộ đàm, nói ngắn, giữ liên lạc, kiểm tra áp lực mũi khoan, duy trì tốc độ 3.000 vòng một phút. Phía dưới, tiếng động cơ trộn với tiếng kim loại, nghe như nhịp thở của con thú đang ngủ. Kỹ sư trẻ nhất, Lâm, thì thầm, có thể là tàu khảo sát của nước bạn. Hòa lắc đầu, không đâu, đội hình đó quen lắm. Bầu trời phía Bắc sáng nhạt, một ánh sáng xanh lam mờ ảo quét qua mặt nước. Không ai nói, nhưng tất cả đều hiểu, điều gì đó đang bắt đầu. Trên bung, gió, biển quất, vào mặt rát lạnh, mùi dầu, mùi muối, mùi sắt cháy nhẹ trong gió. Bên trong, radar vẫn kêu từng nhịp đều, ping, ping, ping. Biển vẫn yên, nhưng ẩn dưới lớp sóng ấy, có thứ đang chuyển động. Không ai biết nó là gì, nhưng những người ở đây hiểu, một khi chấm sáng kia vượt qua ranh giới, họ sẽ không còn chỉ là kỹ sư, họ sẽ là người đứng giữa biển, bảo vệ thứ thuộc về đất nước mình. Cả không gian như nín thở, chỉ còn tiếng sóng, tiếng gió và ánh đèn đỏ phản chiếu lên mặt biển sâu thẳm. Giữa màn đêm đó, một chương mới của Biển Đông sắp được viết ra. 6 giờ sáng, mặt trời chưa lên hết, nhưng ánh sáng đã nhợt nhạt trải khắp vùng biển Nam Côn Sơn. Giàn khoan Bình Minh 12 vẫn vận hành đều, nhưng không ai còn giữ được vẻ bình thản. Trên màn hình radar, 3 chấm sáng đã tiến sát chỉ còn 80 hải lý, tốc độ tăng lên 15 hải lý một giờ. Dữ liệu AES vẫn trống, không tín hiệu định danh, không lời chào hỏi. Tại trung tâm điều hành ở Vũng Tàu, báo cáo được gửi khẩn về Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển. Cụm từ tín hiệu lạ đã đổi thành tàu không định danh áp sát vùng đặc quyền kinh tế. Theo Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, Việt Nam có chủ quyền trong phạm vi 200 hải lý tính từ đường cơ sở. Vị trí giàn Bình Minh 12 nằm ở tọa độ 8 độ 25 phút Bắc, 175 độ 45 phút Đông, hoàn toàn trong vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam, không có tranh cãi, không thể nhầm lẫn. 8 giờ sáng,
Trạm radar bờ Côn Đảo ghi nhận thêm 3 tàu lớn nữa xuất hiện sau đội hình đầu. 6 tàu hải cảnh, tổng trọng tải gần 20.000 tấn. Trong đó có tàu số hiệu 5203 từng xuất hiện ở khu vực bãi tư chính 3 năm trước. Trên bung, cờ Trung Quốc bay phần phật trong gió. Tất cả đều hướng thẳng về dàn Bình Minh 12. Trên dàn, kỹ sư trưởng Lê Văn Hòa yên lặng. Ông không nhìn màn hình nữa, ông nhìn thẳng ra biển, chỉ thấy đường chân trời mờ sương. Nhưng ông biết, ngoài kia, những thân tàu trắng đang tiến gần. Một tiếng ping vang lên, rồi thêm tiếng ping nữa. Tàu cảnh, sát biển Việt Nam 8003 phát tín hiệu cảnh báo đầu tiên. 3 hồi còi, một loạt đèn pha chiếu sáng về hướng đối phương. Tín hiệu quốc tế được bật ở kênh 16. Đây là vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam. Yêu cầu rời khỏi khu vực ngay lập tức, không có phản hồi. Chỉ có tiếng sóng và tiếng động cơ trầm nặng của những con tàu khổng lồ. Khoảng cách giảm còn 50 hải lý, rồi 40, rồi 30. Không còn là trò thử, đó là hành động áp sát thực sự. 9 giờ 12 phút, một tiếng còi dài vang lên từ tàu 5203. Sau đó là tiếng loa phóng thanh. Họ tuyên bố khu vực này là vùng phát triển chung. Nếu Việt Nam tiếp tục hoạt động khai thác, mọi hệ thống sẽ bị buộc dừng. Một tối hậu thư được đọc bằng giọng lạnh lẽo qua sóng vô tuyến, rõ ràng, rành mạch như lưỡi dao đặt lên cổ. Bên phía Việt Nam, Bộ Ngoại giao lập tức gửi công hàm phản đối. Bản tuyên bố nêu rõ, giàn khoan Bình Minh 12 thuộc quyền quản lý của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam. Khu vực tọa độ 8 độ 25 phút Bắc, 175 độ 45 phút Đông, nằm trong vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam, được xác lập theo Điều 56 của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Câu chữ ngắn gọn nhưng đủ trọng lượng. 10 giờ sáng, những con tàu trắng đã nhìn thấy bằng mắt thường. 6 thân tàu xếp hàng ngang, tốc độ 10 hải lý một giờ. Sóng đánh dội vào thân giàn như chống trận. Một xuồng cao tốc của họ tách đội hình, tiến vào trong phạm vi 30 hải lý. Trên giàn, còi báo động nội bộ vang lên. Tổ an ninh kỹ thuật được lệnh phong tỏa khu vực Pung phía đông. Cảnh sát biển 8003 tăng tốc, áp sát, phát loa cảnh cáo lần thứ 2. Âm thanh vọng đi khắp mặt biển, yêu cầu dừng ngay hành động xâm phạm. Xuồng đối phương không dừng. Khoảng cách còn chưa đến 3 hải lý. Sóng từ động cơ quất mạnh vào thân giàn, nước bắn lên trắng xóa. Hai bên đèn pha dọi thẳng vào nhau. Ánh sáng trắng chói phản chiếu trên mặt nước như lưỡi kiếm giao nhau trong đêm. Trong khoang điều khiển, Hòa nắm chặt tay vịn. Không ai nói gì, chỉ có tiếng gió rít qua thân thép và tiếng radar nhấp nháy không ngừng. 11 giờ 10 phút, xuồng đối phương quay vòng quanh giàn một vòng rồi rút ra. Nhưng họ không đi xa. 5 tàu lớn vẫn án ngữ cách giàn 10 hải lý. Một bức tường thép vô hình đã được dựng lên giữa biển. Trên đất liền, các bản tin khẩn được gửi đến. Chính phủ triệu tập cuộc họp an ninh. Từ Bộ Quốc phòng đến Bộ Công Thương, mọi ánh nhìn đều hướng ra khơi xa. Một kỹ sư nói khẽ, chúng ta đang bị thử. Không ai trả lời. Ai cũng hiểu, đây không còn là một vụ tranh chấp khai thác dầu. Đây là phép thử cho sự kiên định của cả một quốc gia. Bình Minh 12 vẫn hoạt động, áp lực giếng khoan ổn định, tốc độ 3.000 vòng mỗi phút. Không ai rời vị trí. Bên ngoài, những con sóng va vào thân giàn, tung bọt trắng xóa. Giữa khung cảnh ấy, người ta không chỉ nghe tiếng gió, mà còn nghe thấy tiếng của thời đại đang đổi hướng. Một cơn sóng mới đang trỗi dậy giữa lòng biển, không phải từ thiên nhiên, mà từ những bàn tay đang thử xem Việt Nam có dám đứng vững hay không. Phút thứ 3 kể từ khi đội tàu áp sát, mọi thứ thay đổi nhanh hơn, người ta nghĩ. Màn hình radar bắt đầu nhấp nháy. Tần số hiển thị báo nhiễu 450 MHz, 2,40 GHz. Các kênh truyền thông dân sự bị che phủ. Hệ thống AIS của khu vực mất dữ liệu. Vị trí của 3 tàu hậu cận trên màn hình dịch chuyển lệch từ 200m đến hơn 1 cây số so với thực tế. Các chuyên gia gọi đó là giả mạo vị trí. GPS bị spoofing. Con số gây sốc. Trong vòng 10 phút, hơn 14 thiết bị bay không người lái mất liên lạc. 3 chiếc không bao giờ kết nối lại. Trên giàn, ánh đèn đỏ nhấp nháy. Mọi người nhìn vào từng dòng số. Máy chủ điều khiển nhận cảnh báo PLC bị reset. Mũi khoan vẫn quay, nhưng tín hiệu điều khiển yếu đi. Một chiếc UAV trinh sát cỡ nhỏ đang bay ở độ cao 1,20m bỗng nhiên loạng choạng. Video feed tan dần trên màn hình, rồi mất hẳn. Một tia lửa điện trên cảm biến. Mọi người nhìn nhau. Ai cũng hiểu đó không phải sự cố kỹ thuật ngẫu nhiên. Trạm điện tử tác chiến trên tàu cảnh báo. Đây là chiến thuật điện tử. Spoofing, jamming, deception. Họ dùng sóng để làm mù mắt ta. Họ làm nhiễu kênh chỉ huy. Họ ép ta vào thế phải đoán. Các tín hiệu nhiễu xuất hiện ở phổ rộng. Tần số biến đổi liên tục. Radar X-band bắt đầu báo mục tiêu giả. Một chùm đốm sáng ảo hiện ra, rồi tan biến. Màn hình như một con ong điên. Ping, static, ping, static. Tàu CSB 8003 bật hệ thống thu thập tín hiệu. Họ cố khoanh vùng nguồn phát, nhưng nguồn di chuyển nó không cố định trên một thân tàu.
Nó được phát từ nhiều điểm. Nguồn có thể là tàu, có thể là UAV lớn dạng khinh khí cầu. Tình huống gây áp lực, quyết định phải nhanh. Nếu kích hoạt hệ thống đối kháng, ta có thể gây gián đoạn cho chính thiết bị của mình. Nếu không đối kháng, thông tin còn bị bóp méo. 12 giờ 15, một tín hiệu khác xuất hiện. Sóng ngang mạnh, tần số 950 MHz. Hệ thống điều hướng trên hai tàu hải cảnh đối phương bị nhầm hướng tạm thời. Họ quay nhẹ, một giây lơ là. Hai bên phập phồng như dây cung. Phía giàn khoan, đội kỹ thuật chuyển sang kênh dự phòng. Liên lạc vệ tinh băng hẹp bật. Băng thông giảm còn 10%. Hình ảnh truyền về trung tâm chỉ còn khung hình nhỏ. Nhưng dữ liệu quan trọng vẫn đến. Vẫn còn đủ để chứng minh hành vi xâm nhập. Đội điện tử cho biết đặc điểm của nhiễu. Nó là nhiễu có chủ đích, không phải thử nghiệm. Tần suất biến động, công suất cao. Mục tiêu là làm mất kiểm soát thông tin. Một chiếc drone trinh sát của đối phương lao xuống mặt nước. Không phải do hỏa lực trực tiếp. Nó mất liên lạc rồi rơi. Khu vực xuất hiện khói bọt. Máy bay cứu hộ ngay lập tức cất cánh. Tình huống căng thẳng. Mọi hành động giờ đây phải cân nhắc. Một cú bấm sai có thể mở ra chuỗi hành động không kiểm soát. Một phím bấm đúng có thể giữ yên một khu vực rộng hàng chục hải lý. Trên màn hình, kỹ sư trưởng bình tĩnh lại. Ông ra lệnh khóa mọi kênh không cần thiết, tắt các thiết bị phụ, duy trì liên lạc chính qua kênh được mã hóa. Nhưng tiếng ping trên radar vẫn đều. Một nhịp, hai nhịp, tốc độ tăng dần. Tiếng máy bơm, tiếng thép, tiếng sóng. Tất cả hòa làm một giai điệu căng thẳng. Cuộc chiến ở đây không có khói lửa lớn. Nó là cuộc chiến của tần số, là cuộc chiến của thông tin. Và trong vòng vài giờ tới, những quyết định trên bung nhỏ này sẽ quyết định đường đi của cả một vùng biển. Ở cuối phần, nhịp bắt đầu hạ, liên lạc tạm ổn. Nhưng tín hiệu nhiễu vẫn còn đó, như bóng ma trên màn hình. Người ta biết một điều, đêm chưa qua, và cuộc chiến không tiếng súng mới chỉ bắt đầu. Buổi chiều hôm ấy, bầu trời chuyển xám, sóng không cao, nhưng biển nặng nề như đang nín thở. Giàn khoan Bình Minh 12 vẫn đứng sừng sững giữa vùng nước sâu hơn 1.000 mét. Những giọt dầu đầu tiên của ca khai thác buổi sáng còn chưa kịp chuyển vào bồn chứa thì còi báo động vang lên. Một tiếng u kéo dài. Không ai nói, nhưng ai cũng hiểu chuyện gì đang đến. Tàu hải cảnh đối phương đổi đội hình, áp sát, khoảng cách còn chưa đến 10 hải lý. Những tia đèn pha trắng quét qua mặt biển, ánh sáng lạnh lẽo như ánh thép. Kỹ sư trưởng Hòa bước ra bung, gió tạt mạnh, hắt muối mằn mặn lên mặt. Trên tay ông vẫn là chiếc bộ đàm cũ, anten gãy một nửa. Giọng ông trầm chắc, giữ vững vị trí, không ai rời dàn. Bên trong, các kỹ sư vẫn làm việc. Một người kiểm tra áp lực giếng khoan, một người theo dõi chỉ số dầu. Kim đồng hồ vẫn quay đều, 3.000 vòng mỗi phút. Tiếng máy khoan trộn cùng tiếng sóng, nghe như nhịp tim khổng lồ của đất nước. Tàu cảnh sát biển 8003 xuất hiện ở phía tây. Trên bung, các sĩ quan bật loa, âm thanh vang rền khắp mặt biển. Đây là vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam, yêu cầu các tàu nước ngoài rời khỏi khu vực. Một khoảng yên lặng nặng nề, rồi từ phía đối diện, tiếng loa phóng thanh vọng lại, ngôn ngữ pha lẫn, giọng điệu lạnh, hợp tác hoặc dừng lại. Các anh không có quyền đơn phương khai thác ở đây. Một hồi còi vang lên, hai bên đèn pha chớp sáng, sóng quất vào thân giàn tung bọt trắng xóa. Một tiếng súng cảnh cáo vang lên, không phải để chiến đấu, mà để nhắc rằng ranh giới này không thể vượt. Tiếng súng vang xa, rồi tan dần giữa gió. Dưới bung, kỹ sư trẻ Lâm siết chặt tay, cậu thở mạnh, nhìn lên trần sắt ướt xương. Trong đầu chỉ có một câu lặp lại, không rời dàn. Bàn tay cậu run nhẹ, nhưng ánh mắt không run. Ngoài kia, những con tàu trắng vẫn di chuyển vòng quanh như bóng ma. Mũi khoan rung nhẹ, ánh đèn trắng phản chiếu lên từng khuôn mặt dính bụi dầu. Một giọt mồ hôi rơi xuống bàn điều khiển, không ai lau. Mọi người đều lặng, chỉ có tiếng kim loại cọ vào nhau. Tiếng thép khô khốc vang lên như tiếng thở của biển. Một kỹ sư khác mở kênh liên lạc vệ tinh, giọng nữ trực trung tâm vang trong loa. Tình hình thế nào ngoài đó? Hòa trả lời ngắn gọn, chúng tôi vẫn đang đứng vững. Rồi ông tắt kênh, không cần thêm lời. Trên giàn, ánh đèn báo động đỏ vẫn nhấp nháy từng nhịp. Cả kết cấu thép rung lên bởi sóng. Dưới chân, mặt biển tối sẫm như dầu. Phía xa, một tia sáng loang ra, rọi vào không trung. Không có tiếng nổ, không có khói, chỉ có sự yên lặng căng thẳng đến nghẹt thở. Một tiếng nói vang lên qua bộ đàm, thưa trưởng giàn, họ đang hạ xuồng. Hòa đứng dậy, giữ nguyên vị trí, không phản ứng, chỉ quan sát. Những bóng người nhỏ trên mặt biển di chuyển chậm rồi dừng lại. Không ai bắn, không ai nói. Hai bên chỉ nhìn nhau qua làn sương muối, qua ánh đèn rực sáng. Một ranh giới vô hình nhưng rõ ràng như đường dao. Thời gian trôi chậm, mỗi phút dài như 1 giờ. Trên đất liền, đài truyền hình bắt đầu phát bản tin khẩn. Còn ngoài khơi, những con người ấy vẫn đứng giữa biển. Không quân hàm, không vũ khí, chỉ có lòng tin và lá cờ đỏ tung bay trên đỉnh giàn. Gió mạnh dần, sóng đánh dữ dội hơn, nhưng không ai rời vị trí. Trong đêm ấy, giữa tiếng kim loại, tiếng sóng và hơi muối nồng nặc,
Người ta nhận ra điều đơn giản nhất, sức mạnh thật sự không nằm ở súng ống, mà nằm ở ý chí. Và ở đó, trên giàn khoan giữa đại dương, những con người bình thường đang làm điều phi thường, giữ lấy biển bằng trái tim, giữ lấy đất nước bằng sự kiên định không lời. Tin tức lan đi nhanh hơn sóng biển. Chưa đầy 3 giờ sau khi còi báo động vang lên ở dàn Bình Minh 12, hình ảnh vệ tinh thương mại đầu tiên xuất hiện. Một dải sáng nhỏ, 6 con tàu hải cảnh Trung Quốc bao vây quanh một giàn khoan. Bức ảnh được đăng bởi hãng tin Reuters lúc 6 giờ sáng giờ London. Tiêu đề ngắn gọn: căng thẳng mới ở Biển Đông. Ngay sau đó CNN phát bản tin đặc biệt. Trên màn hình, người dẫn chương trình nói rõ tàu Trung Quốc đang áp sát khu vực khai thác dầu của Việt Nam, không có dấu hiệu rút lui. Phía dưới là dòng chữ đỏ: Breaking News, South China Sea under pressure. BBC nối sóng. Những hình ảnh mờ nhưng đủ khiến người xem nín thở. Một vùng nước đen, ánh sáng đèn pha quét ngang, rồi một vệt chớp lóe lên như tia chớp thật. Không ai biết đó là tín hiệu radar hay đạn cảnh cáo, nhưng rõ ràng vùng biển ấy không còn yên. Truyền hình Nhật Bản NHK chiếu cận cảnh video từ vệ tinh Himawari. Một vệt khói trắng xuất hiện trên mặt biển, kéo dài hàng chục hải lý. Tạp chí Nikkei viết, đây là lần đầu tiên tín hiệu điện tử, hải cảnh và UAV được huy động cùng lúc ở Biển Đông kể từ năm 2019. Thế giới dõi theo từng khung hình, mọi đôi mắt hướng về một điểm sáng nhỏ giữa đại dương. Phía Việt Nam, Bộ Ngoại giao tổ chức họp báo khẩn. Người phát ngôn nói rõ ràng, từng chữ: chúng tôi yêu cầu các lực lượng nước ngoài chấm dứt ngay hành vi xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam. Việt Nam kiên quyết bảo vệ chủ quyền hợp pháp. Câu nói vang lên trên sóng truyền hình quốc gia. Khán phòng câm lặng, cả đất nước dừng lại vài giây để nghe. Trong lúc đó, ngoài khơi, những gì đang diễn ra vượt ngoài sức tưởng tượng. Hai tàu hải cảnh Trung Quốc bất ngờ di chuyển cắt mặt tàu cảnh sát biển Việt Nam ở cự ly chỉ 800 mét. Sóng đánh dựng đứng, thân tàu rung mạnh. Một quả pháo sáng được bắn lên từ tàu Việt Nam, chói lòa giữa bầu trời mù muối. Đó là tín hiệu cảnh cáo cuối cùng. Phía đối phương đáp trả bằng việc thả chaff, giải kim loại làm nhiễu radar. Gió cuốn, ánh bạc bay đầy mặt biển, đèn pha chớp liên tục. 1 giây, 2 giây, 3 giây. Tàu CSB 8003 phóng đạn sáng. Một luồng lửa đỏ rực vẽ đường cong lên trời. Ánh sáng phản chiếu trên thân giàn khoan, soi rõ từng giọt mồ hôi đang rơi trên má người kỹ sư. Phóng viên của Al Jazeera bình luận trực tiếp: tình hình ở Biển Đông có thể bùng phát bất cứ lúc nào. Đây không còn là một cuộc tranh chấp tài nguyên đơn thuần. Bên dưới dòng bình luận, hàng trăm nghìn người xem đang để lại cùng một câu hỏi: liệu chiến tranh có nổ ra? Từ Washington, người phát ngôn Lầu Năm Góc xuất hiện trước ống kính, giọng bà trầm và dứt khoát: Hoa Kỳ kêu gọi Trung Quốc tôn trọng luật pháp quốc tế và giúp toàn bộ tàu ra khỏi vùng biển của Việt Nam. Chúng tôi đang theo dõi sát sao mọi động thái. Câu nói ấy như mồi lửa đốt lên cả bàn cờ quốc tế. Chỉ trong 10 phút, hơn 100 tờ báo lớn đồng loạt đăng lại. Phía Trung Quốc vẫn yên lặng, không xác nhận, không phủ nhận. Truyền thông nước này chỉ đăng một dòng ngắn: các hoạt động ở Biển Đông diễn ra trong khuôn khổ hợp tác hàng hải khu vực. Một câu chữ lạnh lùng nhưng ẩn chứa sức ép khổng lồ. Trong lúc đó, ở ngoài khơi, gió mạnh lên cấp 6, sóng cao 4 mét, cột đèn trên dàn Bình Minh 12 chao đảo. Một quả pháo sáng khác được bắn lên. Ánh sáng xanh lam lan rộng cả vùng trời. Giữa khói và sóng, lá cờ đỏ sao vàng vẫn tung bay, dính đầy muối nhưng không rách. Truyền hình Pháp France 24 chạy dòng chữ cuối bản tin: thế giới nín thở, một giàn khoan nhỏ giữa Biển Đông trở thành tâm điểm của thời đại. Và đúng vậy, trong khoảnh khắc đó, mọi tiếng ồn dường như biến mất, chỉ còn tiếng gió thổi qua anten, tiếng sóng đập vào thân tàu và ánh sáng lặng lẽ của niềm tin đang cháy. Một quốc gia nhỏ giữa đại dương rộng lớn vẫn đứng vững, không cần tuyên bố đanh thép, không cần hỏa lực khổng lồ, chỉ cần kiên định để cả thế giới phải nhìn về phía mình. Biển vẫn dậy sóng, nhưng trong tiếng sóng ấy có thứ mạnh hơn cả tiếng Đại Bác. Đó là lòng can đảm của những con người đang đứng nơi đầu sóng, giữ lấy từng tấc biển của Tổ quốc. Tình hình lên mức báo động, không còn là đối đầu đơn thuần, đã có dấu hiệu chuẩn bị cho hành động vượt ngưỡng. Chiến thuật phòng thủ được kích hoạt, các tàu cảnh sát biển và hải quân lập đội hình, mô tả nhanh, giàn khoan ở tâm, 2 tàu CSB tạo vành đai gần, 2 khu trục hạm giả lập đứng cách 40 hải lý, 1 frigate bảo đảm tuyến sau. Hệ thống radar bờ hoạt động hết công suất, hệ thống Aegis giả định quét tầm 350 km. Radar tầm trung gộp tín hiệu, vệ tinh giám sát trả về ảnh mỗi 15 phút, dữ liệu tổng hợp và một bản đồ chiến thuật. Tất cả đều có chữ ký, tất cả đều theo dõi từng chuyển động. Trên tàu, CIWS và hệ thống phòng không ở trạng thái sẵn sàng. CIWS là hàng rào cuối cùng, nó quay như bánh xe. Đạn tạo thành vòng sáng khi bắn lên, không có sự khoe khoang, chỉ là công cụ bảo vệ. Kế hoạch phòng thủ theo nguyên tắc 1-2-3. 1 là cảnh báo, 2 là đánh chặn phi sát thương,
3 là đánh chặn có kiểm soát. Mọi hành động tuân theo quy tắc sử dụng vũ lực, không được vượt giới hạn. Thời điểm quyết định tới. Một lúc sau, hệ thống cảnh báo có 6 mục tiêu bay mặt nước, tốc độ cao, độ cao thấp. Đây là loại đòn tấn công tầm gần, hướng vào cấu trúc nổi, không thể xem nhẹ. Phản công bắt đầu ở mức vừa phải. Đầu tiên là biện pháp làm nhiễu và đánh lừa. Chaff và flares được phóng, những dải kim loại nhỏ xoay lả lướt trên không. Lửa phun lên khi flare nổ, tạo vùng nhiễu nhiệt, ánh sáng chớp, khói mù, mắt thường rối loạn. Mắt điện tử cũng phải xử lý. Kế đến là phức hợp đánh chặn. CIWS quay, khẩu nòng chuyển động nhanh, vòng đạn như mưa kim loại chia cắt không gian. Tiếng kim loại va vào không khí nghe khô khốc. Một mục tiêu bị phá vỡ trên mặt nước, bọt trắng bùng lên, khói và mảnh văng lan. Song song, các hệ tác chiến điện tử thực hiện phản công mềm. Họ gây nhiễu có chọn lọc, làm rối điều khiển của thiết bị tấn công, không cung cấp hướng dẫn, chỉ nói rằng biện pháp đã làm giảm chính xác mục tiêu. 2 mục tiêu tiếp tục lao về. Hệ thống phòng không tầm trung mở thêm đường bắn. Một quả khác bị đánh chặn ở khoảng cách an toàn. Ánh lửa, ánh kim loại, tiếng nổ trên mặt nước, cảnh tượng như vệt pháo sáng giữa biển. Sau những phút căng nhất, tình hình dịu lại. Còn 3 mục tiêu nữa trôi giạt, mất tín hiệu hoặc rơi xuống biển. Toàn bộ vùng nước quanh giàn khoan phủ một lớp khói mờ. Hệ thống bảo vệ tiếp tục quét. Các tàu duy trì đội hình, không có hành động leo thang thêm. Hiệu quả được ghi nhận. 2 trong 6 mục tiêu bị đánh chặn, 1 bị rơi mất liên lạc. Các tàu bị hư hỏng nhẹ do sóng và va chạm nhỏ. Số liệu gây sốc: hơn 30 vỏ pháo phân tán trên mặt nước. Dữ liệu trích xuất sẽ dùng làm bằng chứng sau này. Cảnh giới vẫn được duy trì, mọi bước đều được ghi lại. Camera, radar, vệ tinh, mọi thứ để chứng minh một điều: Việt Nam không phản ứng cầu thả, mà phản ứng có kiểm soát. Kết luận tạm thời: hệ thống phòng thủ phát huy tác dụng, chiến thuật phòng thủ trấn an tuyến sống còn. Nhưng đây chỉ là một trận nhỏ trong chuỗi diễn biến. Quyết định chính trị và ngoại giao sẽ theo sau. Trong khi đó, trên biển, các máy móc còn ấm, tàu vẫn đứng, giàn vẫn sáng, và tinh thần của những người trên bung vẫn kiên định như thép. Sau đêm đầy khói và sóng, buổi sáng ở Hà Nội không còn yên như mọi khi. Phòng họp an ninh quốc gia sáng đèn sớm hơn thường lệ. Trên tường, bản đồ Biển Đông phóng to. Các vị trí giàn khoan, tàu chiến, khu vực ranh giới được đánh dấu bằng ánh đỏ. Giọng người phát biểu trầm, rõ, không cảm xúc. Đối phương đã vượt ranh giới cảnh báo. Tình hình thực địa tạm thời được kiểm soát. Đề xuất triển khai đòn phản công bằng ngoại giao. Từng người gật đầu. Họ hiểu, trong một thế trận như thế, súng đạn chỉ là phần nổi. Sức mạnh thật sự nằm ở cách ta sử dụng lý lẽ và luật pháp quốc tế. 3 giờ sau, Bộ Ngoại giao công bố bản tuyên bố chính thức, ngắn nhưng đủ nặng. Việt Nam kiên quyết bảo vệ chủ quyền, đồng thời kêu gọi các quốc gia tôn trọng Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Mọi hành vi xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế đều là vi phạm luật pháp quốc tế. Giọng người phát ngôn điềm tĩnh, không cao, không thấp, nhưng dứt khoát, không một từ thừa, không một lời đe dọa, chỉ có sự chắc chắn lạnh lùng của một quốc gia biết mình đang đứng ở đâu. Trong khi đó, ở vùng biển phía Nam, tín hiệu mới xuất hiện, một bóng tàu khác, lớn hơn, dài hơn, thân sơn xám, treo cờ tam sắc của một nước đồng minh, không ồn ào, không phát loa, nhưng sự xuất hiện ấy đủ làm bàn cờ thay đổi. Trạm radar trên Bình Minh 12 ghi nhận tín hiệu định danh. Hải quân Hoa Kỳ, tàu khu trục lớp Arleigh mang số hiệu 112 di chuyển cách dàn 90 hải lý. Theo sau là 2 tàu tiếp tế của Nhật Bản và Philippines. Họ không nói gì, chỉ giữ đúng khoảng cách. Một bóng cờ lặng lẽ giữa trùng dương, nhưng đủ khiến cả khu vực phải tính lại từng bước đi. Hệ thống liên lạc quốc tế lập tức sôi động. Hơn 30 hãng tin lớn đưa tin trong cùng một giờ. CNN, NHK, Reuters, BBC. Từ khóa Việt Nam Oil Rig Incident lọt vào nhóm tìm kiếm hàng đầu. Số liệu gây sốc. Chỉ trong 4 tiếng, hơn 10 triệu lượt truy cập theo dõi trực tiếp diễn biến tại Biển Đông. Phản ứng của Việt Nam không chỉ là phản đối, đó là phản công bằng sự tỉnh táo, bằng cách biến tình huống đối đầu thành cơ hội chứng minh bản lĩnh. Các chuyên gia quốc tế gọi đây là bước đi khôn ngoan nhất kể từ đầu khủng hoảng. Tại Liên Hợp Quốc, đại diện Việt Nam phát biểu ngắn: "Chúng tôi không đe dọa ai, chúng tôi chỉ bảo vệ phần biển của mình." Một câu nói giản dị nhưng được trích dẫn lại hàng nghìn lần. Nó lan đi như thông điệp của một dân tộc không muốn chiến tranh nhưng sẵn sàng bảo vệ hòa bình. Trên mặt biển, các tàu đồng minh vẫn giữ vị trí. Đèn tín hiệu của họ phản chiếu lên sóng, hòa cùng ánh đèn đỏ của giàn khoan. Bức tranh ấy yên lặng nhưng mang sức nặng của trật tự quốc tế. Một bên là thép và quyền lực, một bên là luật pháp và niềm tin. Hai thế lực ấy đang nhìn nhau qua làn sương muối mặn và cả thế giới đang theo dõi. Các nhà phân tích nhận định, chỉ cần một sai lệch nhỏ, toàn bộ khu vực có thể bùng lên. Nhưng điều đó không xảy ra, vì người Việt không nóng vội,
không đáp trả bằng giận dữ, mà bằng chiến lược. Họ chọn cách giữ vị thế, giữ lý lẽ, giữ hình ảnh. Đó là chiến thắng của trí tuệ, không phải của hỏa lực. Một tờ báo lớn ở châu Âu viết, khi một quốc gia nhỏ dám nói bằng lý, thế giới sẽ phải lắng nghe. Trên bản đồ chiến lược treo trong phòng họp, Biển Đông vẫn rực lên ánh sáng nhỏ từ vị trí dàn bình minh 12. Một điểm sáng giữa hàng ngàn vệt sóng, lặng lẽ nhưng bền bỉ, như lời nhắc rằng, có những chiến thắng không vang tiếng súng, chỉ vang tiếng của sự kiên định. Và trong đêm dài của căng thẳng, chính sự điềm tĩnh ấy là đòn phản công mạnh nhất mà một quốc gia có thể tung ra. 3 ngày sau khi biển lặng, gió đổi chiều, sóng hạ xuống còn chưa đến 1 mét, mặt nước loang loáng ánh bạc. Từ xa, giàn khoan bình minh 12 hiện lên như bóng thép cũ kỹ giữa mặt gương khổng lồ. Nó đã trải qua gần 80 giờ căng thẳng, 12 lần báo động và 3 đợt áp sát nguy hiểm. Trên thân giàn, sơn bong từng mảng, thép sạm đen vì muối, một cột anten cong nhẹ, có lẽ bị sóng quất, nhưng ánh đèn trên đỉnh vẫn sáng, chói và kiêu hãnh. Một kỹ sư già chậm rãi bước lên bung, lau mặt bằng chiếc khăn đã sờn. Ông cười, giọng khàn khàn, còn sáng là còn sống. Công việc khôi phục bắt đầu ngay trong sáng hôm đó. Bộ phận kỹ thuật kiểm tra mũi khoan, điều chỉnh áp lực, đội cơ điện thay cáp, nối lại hệ thống tín hiệu. Mùi dầu, mùi sắt, mùi người hòa vào nhau, tạo thành thứ hương vị không thể lẫn. Mỗi người một nhiệm vụ, không ai ra lệnh, không ai kêu ca. Họ đã quá quen với việc đứng giữa sóng để làm công việc của mình. Ở đất liền, Vũng Tàu náo động, cảng dịch vụ dầu khí tiếp nhận từng chuyến hàng cứu trợ, 30 tấn vật tư, 6 máy phát điện dự phòng, 4 trạm liên lạc di động được chuyển ra khơi. Tất cả đều hướng về bình minh 12. Tin tức về giàn khoan trụ vững lan đi khắp cả nước. Số liệu thống kê cho thấy, chỉ trong 2 ngày, hơn 3 triệu lượt chia sẻ bài viết liên quan đến sự kiện này. Trong khi đó, ở ngoài khơi, một vụ truy đuổi ngắn ngủi diễn ra. Một tàu khảo sát nước ngoài bị phát hiện đang hoạt động trái phép gần khu vực 12 hải lý. Tàu cảnh sát biển Việt Nam 8021 lập tức xuất hiện. 30 phút rượt đuổi, một cú đổi hướng. Tàu lạ rời khỏi vùng biển Việt Nam, không quay lại nữa. Không tiếng nổ, không xung đột, chỉ còn lại vệt sóng trắng dài, tan dần trong ánh nắng. Buổi chiều hôm đó, ánh mặt trời nhuộm đỏ toàn bộ vùng biển. Những người trên giàn ngồi tựa lan can, uống cà phê trong cốc sắt, nhìn ra xa, biển tĩnh lặng, nhưng ai cũng cảm nhận được hơi ấm kỳ lạ. Một kỹ sư trẻ mở radio, sóng nhỏ rè rè. Giọng phát thanh viên vang lên, chậm rãi. Chúng ta đã bảo vệ được vùng biển của mình. Không ai nói thêm gì, họ chỉ mỉm cười. Một nụ cười không cần âm thanh. Đêm xuống, giàn khoan rực sáng giữa nền trời đen. Ánh đèn hắt xuống mặt nước, phản chiếu thành hàng trăm vệt sáng. Mỗi vệt sáng như một nhịp tim. Bình yên, đều đặn, vững chãi. Ở quê, những người mẹ, người vợ theo dõi tin tức qua chiếc tivi cũ. Có người vừa lau nước mắt, vừa nói nhỏ, họ về an toàn là được rồi. Một đứa bé hỏi, giàn khoan có phải nhà của mình không mẹ? Người mẹ gật đầu, đúng rồi con, nhà của những người giữ biển. Những ngày sau, hàng loạt bức thư, những tấm thiệp, những dòng tin nhắn được gửi ra giàn. Sinh viên viết, ngư dân viết, người Việt ở nước ngoài cũng viết. Họ không biết địa chỉ cụ thể, chỉ ghi đơn giản, gửi những người đang đứng giữa biển. Bộ phận truyền thông của tập đoàn dầu khí tổng hợp lại hơn 7.000 lá thư, từng dòng chữ run run nhưng ấm. Một kỹ sư đọc to một lá trong giờ nghỉ, các anh hãy yên tâm, dù ở đâu, chúng tôi cũng dõi theo các anh. Cả giàn khoan yên lặng vài giây, rồi ai đó bật cười, tiếng cười vang ra, lẫn vào tiếng sóng. Ngày thứ Bảy, hệ thống vận hành trở lại bình thường, sản lượng dầu ổn định, gần 1.000 thùng mỗi ngày. Một thành công nhỏ, nhưng mang ý nghĩa lớn, không chỉ vì con số, mà vì nó chứng minh một điều. Sóng có thể đánh gãy thép, nhưng không thể bẻ gãy ý chí con người. Bình minh 12 vẫn sáng, không rực rỡ như pháo hoa, mà sáng bằng ánh đèn cần mẫn của những con người chưa từng rời vị trí. Và từ ánh sáng đó, niềm tin lan tỏa ra khắp nơi. Từ bung tàu, từ phòng học, từ quán cà phê nhỏ, người ta nói với nhau bằng giọng chắc nịch. Giữ biển không chỉ là nhiệm vụ, đó là niềm tin. Bình minh trở lại. Sau 12 ngày đêm căng như dây đàn, ánh sáng đầu tiên của mặt trời ló lên từ phía đông nam. Biển phản chiếu sắc vàng cam, sóng vỗ nhẹ nhẹ như tiếng thở của người vừa qua cơn bão. Và ở giữa vùng biển ấy, giàn khoan bình minh 12 vẫn đứng vững. Lá cờ đỏ sao vàng trên đỉnh giàn tung bay trong gió. Mỗi khi gió mạnh, vải kêu lên tiếng phất phơ khô khốc như nhịp trống của một bản anh hùng ca. Bên dưới, thân giàn loang dầu và sét, nhưng ánh đèn vẫn sáng, mạnh mẽ và kiêu hãnh. Từ xa, trông nó như một ngọn hải đăng, chỉ đường cho cả dân tộc đi qua những ngày sóng lớn. Những người kỹ sư vẫn ở đó, khuôn mặt rám nắng, đôi mắt thâm quầng sau những đêm trực liên tiếp. Có người ngồi lặng lẽ nhìn ra biển, có người vẫn kiểm tra thông số máy móc. Không ai nói về chiến thắng, họ chỉ nói về công việc, về ca tiếp theo,
về giấc ngủ ngắn còn nợ từ đêm qua. Nhưng trong ánh mắt họ, có một điều gì đó lớn hơn cả sự mệt mỏi. Đó là niềm tin rằng họ vừa cùng nhau viết nên một trang sử mới. Từ đất liền, tín hiệu truyền hình chiếu cảnh lá cờ trên giàn. Người dân dừng lại, nhìn lên màn hình. Các cụ già chắp tay, trẻ con reo lên. Ở khắp nơi, từ Hà Nội, Sài Gòn tới Phú Quốc, Trường Sa, ai cũng nói cùng một câu: cờ vẫn còn, là đất nước còn. Giới quan sát quốc tế cũng ghi nhận. Một tờ báo châu Âu viết rằng chỉ một giàn khoan nhỏ đã khiến cả thế giới nhìn lại giá trị của lòng kiên định. Một hãng tin lớn ở Mỹ bình luận: Việt Nam đã giữ được chủ quyền của mình mà không cần đến tiếng súng. Còn ở Nhật, người ta gọi Bình Minh 12 là giàn khoan không bao giờ tắt đèn. Số liệu khiến ai cũng bất ngờ. Trong vòng một tuần, có hơn 12 triệu lượt tìm kiếm liên quan đến sự kiện này trên toàn cầu. Nhưng đằng sau những con số ấy là điều giản dị hơn. Một tách cà phê sáng, một cái bắt tay giữa những người trở về bờ, một lời chào ngắn trong radio. Tất cả đều mang chung một ý nghĩa: chúng ta đã đứng vững. Đêm xuống, ánh sáng từ giàn khoan lại hắt ra mặt biển. Không rực rỡ như pháo hoa, nhưng bền bỉ, ấm áp. Ánh sáng ấy đi qua từng con sóng, len vào từng ngôi nhà nhỏ ven bờ, len vào lòng người. Và ở đâu đó, có lẽ trong lòng mỗi người Việt, cũng đang sáng lên một ngọn đèn như thế. Một phóng viên từng hỏi vị kỹ sư trưởng rằng ông nhớ điều gì nhất. Ông chỉ mỉm cười, giọng khẽ nhưng chắc nịch: tôi nhớ khoảnh khắc mặt trời lên và thấy cờ vẫn bay. Câu nói đơn giản nhưng khiến cả trường quay yên lặng, vì ai cũng hiểu đôi khi chỉ cần một lá cờ còn tung bay là đủ để nhắc thế giới rằng dân tộc này vẫn đứng vững. Giờ đây, Bình Minh 12 không chỉ là công trình dầu khí, nó đã trở thành biểu tượng của trí tuệ, của lòng kiên cường, của khát vọng hòa bình. Nó nhắc ta nhớ rằng sức mạnh thật sự không nằm ở súng đạn, mà nằm trong cách con người lựa chọn giữa sợ hãi và lòng tin. Trên bản đồ Biển Đông, điểm sáng nhỏ ấy vẫn hiển thị mỗi đêm. Một tọa độ giữa ngàn sóng nhưng mang sức nặng của cả một dân tộc. Giữa những đường biên vô hình có một ranh giới không ai xóa được. Đó là ranh giới của niềm tự tôn. Và nếu có ai hỏi Việt Nam đã thắng bằng gì, câu trả lời thật giản dị: bằng lý lẽ, bằng kiên định và bằng một trái tim không bao giờ chịu cúi đầu. Bình minh ấy vẫn đang tiếp tục trên biển, trong lòng người và trong ánh nhìn của những thế hệ mai sau. Bởi công lý không cần phải ồn ào, nó chỉ cần đứng vững giữa sóng dữ như cách Việt Nam đã làm. Câu chuyện về giàn khoan Bình Minh 12 khép lại, nhưng dư âm của nó vẫn còn mãi. Đó không chỉ là chuyện về dầu khí, về sóng gió hay những cuộc đối đầu ngoài khơi, mà là câu chuyện về con người Việt Nam, bình dị, bền bỉ và kiên cường. Giữa biển lớn, họ không cần nói nhiều, chỉ lặng lẽ làm và giữ vững niềm tin rằng đất nước này không bao giờ cúi đầu. Nếu bạn cảm nhận được tinh thần ấy, hãy để lại một bình luận phía dưới để cùng chia sẻ suy nghĩ của mình. Đừng quên bấm thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những kịch bản quân sự giả định tiếp theo, nơi chúng ta cùng nhau nhìn Biển Đông bằng con mắt của niềm tự hào và lòng tin vào công lý. Xin cảm ơn bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo.